Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni được rước về Việt Nam. Sáng ngày 2 tháng 5 năm 2025, hàng nghìn tăng ni Phật tử đã có mặt tại Học viện Phật giáo Việt Nam, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh để cung kính đón đoàn rước xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Sáng ngày 2 tháng 5, chuyên cơ quân sự cung rước xá lợi Đức Phật Quốc bảo của Ấn Độ do Bộ trưởng Quốc hội Cộng hòa Ấn Độ đã đáp xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Ông Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Dân tộc và Tôn giáo có mặt tại sân bay cùng các chư vị giáo phẩm cung đón xá lợi Đức Phật. Xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni từ Ấn Độ đã được rước về Học viện Phật giáo Việt Nam tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Từ sáng sớm, hàng nghìn tăng ni Phật tử đã xếp hàng dài tại học viện để đón xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Đây là cơ hội hiếm hoi để Phật tử như chúng tôi đã chiêm bái xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni từ Ấn Độ. Mặc dù thời tiết khá nắng nóng nhưng ai nấy đều mong chờ đoàn rước từ sân bay trở về. Sáng ngày 12 tháng 5, tức rằm tháng 4 âm lịch, Giáo hội Phật giáo Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh trang nghiêm tổ chức Đại lễ Phật đản Phật lịch 2569 tại Việt Nam Quốc tự. Đại lễ Phật đản Phật lịch 2569 có ý nghĩa đặc biệt khi thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên đăng cai vi sát Liên Hợp Quốc 2025 với chuỗi hoạt động phong phú kéo dài trong suốt một tuần qua. Đến ngày 14, xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni được tôn trí tại Chùa Quán Sứ, Hà Nội. Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 5 năm 2025, thu hút hàng vạn Phật tử chiêm bái, cầu nguyện và hướng thiện. Xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, Quốc bảo của Ấn Độ, đang được tôn trí tại Chùa Quán Sứ, trụ sở Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Sự kiện thiêng liêng này không chỉ đánh dấu mốc lịch sử quan trọng trong khuôn khổ Đại lễ vi sát Liên Hợp Quốc năm 2025, mà còn là cơ hội để hàng nghìn Phật tử và người dân từ mọi miền đất nước về chiêm bái, bày tỏ lòng thành kính và trân trọng những giá trị tâm linh cao quý của Phật giáo. Xá lợi Đức Phật tôn trí tại tầng 1 hội trường Chùa Quán Sứ để người dân đến chiêm bái từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 5. Sau đó, xá lợi sẽ được tôn trí tại Chùa Tam Trúc, Hà Nam từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 5 trước khi hồi hương về Ấn Độ. Được tận mắt thấy xá lợi, người dân cảm thấy như Đức Phật đang ở ngay trước mặt mình, như đang dạy cho mọi người những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Đây là một phép nhiệm màu mà người dân không thể diễn tả hết bằng lời. Lòng người dân cảm thấy bình an và nhẹ nhõm, như mọi phiền muộn trong lòng được gột rửa. Từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 5, người dân Phật tử có thể đến Chùa Tam Trúc, Hà Nam chiêm bái xá lợi Đức Phật, bảo vật quốc gia Ấn Độ, tham gia nhiều hoạt động văn hóa tâm linh đặc sắc. Sáng ngày 17 tháng 5 năm 2025, ban tổ chức cho biết thời gian để người dân Phật tử chiêm bái xá lợi Đức Phật. Sáng ngày 17, ban tổ chức cho biết thời gian để người dân Phật tử chiêm bái xá lợi Đức Phật tại Điện Tam Thế, Chùa Tam Trúc bắt đầu từ 15 giờ ngày 17 tháng 5 đến 12 giờ ngày 20 tháng 5.
Từ sáng 18 tháng 5 đến sáng 20 tháng 5, khung giờ chiêm bái từ 5 giờ 30 đến 22 giờ. Mở cửa tự do cho bà con đến chiêm bái, hoàn toàn không mất phí. Cũng trong khoảng thời gian này, đến với chùa Tam Trúc, người dân Phật tử còn được tham gia các hoạt động văn hóa, tâm linh đặc sắc. Nổi bật là Đại lễ Phật đản vi sát chùa Tam Trúc, bắt đầu từ 8 giờ 30 sáng ngày 18 tháng 5, với chủ đề đoàn kết và bao dung vì nhân phẩm con người, tuệ giác Phật giáo vì hòa bình thế giới và phát triển bền vững. Bên cạnh đó, người dân Phật tử có thể tham gia các hoạt động dâng đăng, nhiễu đăng, thả đăng trong lễ dâng đăng dự kiến diễn ra tối ngày 19 tháng 5, trải nghiệm hành hương trên cung đường cầu đạo, khu phố ẩm thực chay, khu chợ ẩm thực quê, các hoạt động văn hóa, văn nghệ, giao lưu các dân tộc. Trước khi tôn trí ở chùa Tam Trúc, xá lợi Đức Phật đã được tôn trí tại chùa Thanh Tâm, thành phố Hồ Chí Minh từ ngày mùng 2 đến mùng 8 tháng 5, tại núi Bà Đen, Tây Ninh từ ngày mùng 8 đến 13 tháng 5, tại chùa Quán Sứ Hà Nội từ ngày 13 đến 16 tháng 5. Sau khi tôn trí ở chùa Tam Trúc, xá lợi Đức Phật sẽ được đưa trở về Ấn Độ. Việt Nam là nước thứ tư trên thế giới từ ngày mùng 2 đến 21 tháng 5, xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, bảo vật quốc gia của Ấn Độ, được cung rước về Việt Nam. Đây là lần thứ tư xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni được cung rước ra ngoài phạm vi Ấn Độ. Được sự cho phép của chính phủ Việt Nam và Ấn Độ, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 8 tháng 5, xá lợi Đức Phật, bảo vật quốc gia của Ấn Độ, được tôn trí tại chùa Thanh Tâm, thành phố Hồ Chí Minh. Từ ngày mùng 8 đến 13 tháng 5, tôn trí tại núi Bà Đen, Tây Ninh. Từ ngày 13 đến 16 tháng 5, tôn trí tại chùa Quán Sứ Hà Nội. Từ ngày 17 đến 21 tháng 5, tôn trí ở chùa Tam Trúc, Hà Nam. Đây là lần thứ tư xá lợi Đức Phật được cung rước ra ngoài phạm vi đất nước Ấn Độ. 3 lần trước là vào năm 2015 ở Sri Lanka, nhân dịp kỷ niệm 2.600 năm Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đản sinh. Năm 2022 tại Mông Cổ. Năm 2024 tại Thái Lan. Thượng tọa Thích Minh Quang thông tin: việc cung rước xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni về Việt Nam trong khuôn khổ Đại lễ Vi sát Liên Hợp Quốc 2025 để nhân dân Phật tử chiêm bái và đảnh lễ là sự kiện được nhiều người cho rằng nghìn năm có một. Giáo hội Phật giáo Việt Nam, ban tổ chức ngay từ khi đầu đã xác định đây là một sự kiện vô cùng quan trọng, vừa là tâm linh, vừa là văn hóa, vừa là ngoại giao nhân dân. Vì vậy, phải tổ chức tốt nhất, an toàn nhất để nhân dân Phật tử đến chiêm bái xá lợi Đức Phật đều hoan hỷ. Việc chiêm bái cũng là để chiêm nghiệm cuộc đời của Đức Phật, thực hiện lời Đức Phật dạy, làm sao sống tốt đời đẹp đạo, sống từ bi trí tuệ và cống hiến phụng sự cho xã hội, đất nước, cầu nguyện cho quốc thái dân an, nhà nhà an vui, người người được hạnh phúc. Công tác chuẩn bị cho việc cung rước tôn trí xá lợi Đức Phật cũng như lên kế hoạch cho bà con nhân dân, tín đồ Phật tử đến chiêm bái tại chùa diễn ra thuận lợi. Ban tổ chức đã sắp xếp các bộ phận chuyên trách, đội ngũ tình nguyện viên sẵn sàng tiếp đón, hướng dẫn để tất cả bà con nhân dân, tín đồ Phật tử đều sẽ được chiêm bái và đảnh lễ xá lợi của Đức Phật. Từ sáng sớm ngày 17 tháng 5, hàng nghìn người dân, tăng ni Phật tử và du khách thập phương
đã đến chùa Tam Trúc, phường Tam Trúc, thị xã Kim Bảng, tỉnh Hà Nam để chứng kiến lễ cung rước xá lợi của Đức Phật. Theo lộ trình, khoảng 6 giờ ngày 17 tháng 5, xá lợi Đức Phật được cung rước từ chùa Quán Sứ Hà Nội về tôn trí tại chùa Tam Trúc. Lộ trình di chuyển theo hướng quốc lộ 1A về đến nút giao thông Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý, Hà Nam. Đoàn cung rước xá lợi Đức Phật tiếp tục hành trình qua các tuyến phố gồm Lê Duẩn, khu đô thị, Seo, Mễ Nội, cầu Liêm Chính, Hoàng Thế Thiện, Lê Công Thanh, cầu Châu Giang, Biên Hòa, quốc lộ 1A cũ, Trần Phú, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam, cầu Châu Sơn, Lý Thường Kiệt, quốc lộ 21B, đường song hành Tam Trúc và kết thúc tại chùa Tam Trúc. Sau đó, xá lợi Đức Phật được cung rước vòng quanh hồ Tam Trúc vào khu vực Tam Quan Nội. Từ khu vực vào chùa Tam Trúc ken kín người dân, tăng ni Phật tử và du khách thập phương tham dự sự kiện tâm linh đặc biệt này. Cùng với hoạt động cầu an, chiêm bái xá lợi Đức Phật, chùa Tam Trúc còn tổ chức kính mừng đại lễ Phật đản Vi Sát 2025 tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Vi Sát ngày 18 tháng 5, trồng cây từ tâm ươm mầm trí tuệ tại vườn ươm từ bi chùa Tam Trúc ngày 19 tháng 5 và đêm hoa đăng cầu quốc thái dân an và tri ân tưởng niệm tại Tam Quan Nội đêm 19 tháng 5. Để chuẩn bị cho đại lễ Phật đản Vi Sát 2025 và lễ cung rước tôn trí xá lợi Đức Phật, được chùa Tam Trúc và ban tổ chức đã chuẩn bị hàng trăm nghìn suất ăn, nước uống phục vụ tốt nhất, mọi điều kiện cho du khách và Phật tử đến chùa chiêm bái. Theo ban tổ chức, dự kiến trong 4 ngày từ 17 đến 21 tháng 5, ban tổ chức sự kiện sẽ có khoảng 4.000 người tham gia công tác phục vụ tại khu du lịch Tam Trúc. Trong đó có trên 2.000 tình nguyện viên là sinh viên các trường cao đẳng, đại học và Phật tử. Công việc tổ chức đại lễ Vi Sát 2025 và lễ cung rước tôn trí xá lợi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni cần được thực hiện trang trọng, nghiêm túc và an toàn. Thông qua đại lễ, bạn bè quốc tế một lần nữa đến Hà Nam chứng kiến sự đổi thay, năng động và sáng tạo trên con đường phát triển, chuyển mình của đất nước. Sau đây, chúng ta nên hiểu xá lợi Phật là gì? Xá lợi Phật Thích Ca là gì? Xá lợi là gì? Xá lợi hay gọi là xá lị, tiếng Phạn là sarira, là những viên nhỏ có dạng tròn, có màu sắc khác nhau, óng ánh như ngọc trai hay pha lê, được hình thành sau khi thi thể được hỏa táng hoặc thân cốt sau khi viên tịch của các vị cao tăng Phật giáo. Xá lợi thường có hình dạng, màu sắc và kích thước khác nhau tùy theo vào đạo hạnh của người tu hành. Các sách Phật giáo có ghi chép rằng sau khi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nhập Niết Bàn, thi thể của Ngài được đưa đi hỏa táng. Sau đó, trong phần tro cốt còn lại, người ta phát hiện ra nhiều viên cứng có hình dạng nhỏ, tròn. Một số viên trong suốt, long lanh như ngọc, tỏa sáng, kỳ diệu. Tổng số xá lợi này được đựng đầy trong 8 hộc 4 đấu theo đơn vị đo lường cổ đại của Ấn Độ. Những viên này được gọi là xá lợi và từ đó trở thành báu vật thiêng liêng. Sự xuất hiện của xá lợi được xem là minh chứng cho công hạnh viên mãn và trí tuệ siêu việt của Đức Phật, đồng thời là biểu tượng của sự bất diệt trong giáo pháp của Ngài. Xá lợi không chỉ là tro cốt vật lý
mà còn được xem là kết tinh của giới đức, thiền định và trí tuệ, là minh chứng cho sự tu hành đạt đến mức độ cao. Xá lợi được giữ gìn với niềm tin rằng chúng mang lại phước lành, giúp khơi dậy lòng tin sâu sắc và truyền cảm hứng tu tập. Đây là những bảo vật linh thiêng, biểu tượng cao quý của đạo Phật và là nguồn cảm hứng lớn lao cho hàng triệu tín đồ Phật giáo trên khắp thế giới. Đây là trước mặt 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 đây là trước mặt
trước mặt. Quyền đâu? Đây là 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 trước mặt.
quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt.
quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt.
quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt.
trước mặt. Quyền đâu? Đây là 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 trước mặt.
quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt.
quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt. Quyền đâu. Đây là trước mặt.
Đây đây trước mặt. Quyền đâu? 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 Đây đây trước mặt.
trước mặt rồi. Quyền đâu, đây là trước mặt rồi. Quý vị và các bạn thân mến, hiện nay tôi đang đứng ở tại chùa Tam Trúc, Hà Nam, Phủ Lý. Hôm nay là đi chiêm bái xá lợi Phật, Đức Phật từ bên Ấn Độ về Việt Nam. Đầu tiên là Đức Phật về trong thành phố Hồ Chí Minh, sau đó ra Hà Nội và bây giờ đang về Tam Trúc, tỉnh Hà Nam. Tôi đang có mặt tại đây, các bạn thân mến. Ai mà được chiêm bái xá lợi Phật thì rất là tốt cho bản thân và gia đình. Ngài sẽ bao dung và sẽ bảo vệ cho từng gia đình một. Những ai được chiêm bái thì tốt hơn là những người không chiêm bái. Đây là chúng ta đang theo dõi trên màn hình chùa Tam Trúc. Đấy, rất là đông các bạn, rất là đông người. Đấy, rất là đông người như vậy là bây giờ là chúng tôi là đang trên đường đi xuống, tức là chiêm bái xá lợi Phật xong, còn lại những người tiếp tục đi lên để chiêm bái xá lợi Phật ở trên chùa trên. Thì như vậy là đây các bạn đang theo dõi đây, mọi người đứng rất là đông. Đấy, chương trình này như vậy là rất là bổ ý, tích và tâm linh. Chúng ta nếu có điều kiện chúng ta nên đi chiêm bái xá lợi của Đức Phật, bởi vì không phải ai cũng có xá lợi Phật. Đấy, cái xá lợi Phật này như vậy là một người xuất chúng thì mới có xá lợi Phật. Sau khi chết đi đưa vào hỏa thiêu thì toàn bộ cái xương và một số các cái phần của cơ thể không tiêu hủy đi mà tồn lại như là một cái thủy tinh, thủy ngân rất là trong. Tuy rằng như vậy là xá lợi Phật không to lắm, chỉ to bằng hạt ngô hoặc là hạt gạo thôi. Thế nhưng mà những người phải nói rằng không phải ai cũng có, mà trên thế giới không phải là ai cũng có cái xá lợi này. Duy nhất là Đức Phật là có xá lợi Phật. Cho nên hôm nay tại Hà Nam Tam Trúc là hàng vạn người, cỡ khoảng 10 đến 20 vạn người đến chiêm bái xá lợi Phật của Đức Phật. Và chương trình đến đây là kết thúc. Xin kính chào và hẹn gặp lại.